chỉ đánh vài ván bài, xong đã bị kiểm tra. Khâu lão đại tìm người đàn ông đó đánh một trận, còn bắt anh ta bồi thường 10.000 tệ. Anh ta không có tiền, liền đánh chủ ý lên tôi. Nhưng sao tôi lại dễ dàng để anh ta nắm thóp? Nào ngờ tất cả đều do tôi âm thầm sắp đặt. Lão nhị đưa tiền cho cháu chưa? Chưa ạ. Sau này ta coi như không có thằng con này. Sao thế? Lúc cháu về chẳng phải bảo nó có điểm yếu trong tay ta sao? Trên tay ta. Cháu bảo lão nhị giao hết gia sản, nó cũng sẽ đồng ý. Sao tự nhiên lại đổi ý? Cháu nhắc đến Tư Thần, chẳng phải đã nói nhỏ sao? Ông già, ông hồ đồ à? Ông đem chuyện này nói ra. Lão nhị không liều mạng với ông là may rồi. Sao còn đưa tiền cho ông được? Tư Thần là mạng sống của nó mà. Chẳng phải tại lỡ lời sao? Ta cũng chẳng muốn nói, chỉ định dọa nó một chút. Ai ngờ nó cứng đầu cứng cổ. Ta nóng lên, lỡ nói hết ra. Không lấy được tiền từ nhà lão nhị. Làm sao ta gom đủ tiền cho Khâu lão đại? Đinh Xuân Hoa lo đến đỏ mắt. Trong đám cháu, ta thương Diệp Quý Niên nhất. Lần này thấy nó gầy đi thế này, ta khó chịu lắm. Diệp Quý Niên nằm trên giường không ngờ Tư Thần lại là con nuôi. Ông nội, bà nội, tôi còn cách kiếm tiền khác. Cách gì? Đinh Xuân Hoa nghi ngờ nhìn Diệp Quý Niên. Mấy ngày nay vì chuyện của Quý Niên, nhà mình rối như gà bay chó sủa. Mượn hết họ hàng, mới gom được 1.000 tệ. Giờ Diệp Viễn Sơn chẳng bỏ ra đồng nào. Nói thật, Đinh Xuân Hoa hết cách rồi. Giờ gọi điện bảo Chu Đông Phong đến đây. Bà nội sẽ hiểu. Đông Phong, chuyện lần trước anh nói với tôi, ông bà nội tôi đồng ý rồi. Anh đến bệnh viện đi. Tiện thể gọi cả Khâu lão đại đến. Chuyện của tôi, anh nghe rồi chứ? Nghe rồi, cứ giao cho tôi. Ông bà nội đã đồng ý. Quý Niên, cậu đổi điện thoại mới rồi. Cái cũ cậu xử lý thế nào? Tôi bán lại qua dịch vụ thu hồi. Đặt đơn là có kỹ sư đến tận nơi, trả giá ngay. Thu hồi tại chỗ. Chiếc iPhone 14 vào dầu tôi dùng lâu rồi, còn bán được hơn 4.000 tệ. Tin được không? Chắc chắn chứ. Yêu Thu Hồi là công ty niêm yết, gần 2.000 cửa hàng toàn quốc. Theo tôi, thu hồi điện thoại, máy tính bảng, laptop, tôi khuyên dùng Yêu Thu Hồi. Vậy tôi lát nữa thử xem. Quý Niên, cách này được không? Ông bà nội đồng ý hôn sự này. Bảo anh ta đưa sính lễ trước. Sau này anh ta là em rể tôi. Khâu lão đại là chỗ anh ta, đương nhiên sẽ giúp tôi. Nhưng nhà mình đã chia gia sản rồi. Nhị bá sao đồng ý chuyện này được? Chỉ cần ông bà nội đồng ý. Chuyện này xong xuôi. Đợi giải quyết xong chuyện của tôi, phía Chu Đông Phong tôi sẽ lo. Bảo đảm anh ta không đến làng mình quậy. Chuyện này nhà nhị bá cũng chẳng biết. Mà biết rồi thì đã sao? Sính lễ tôi không dùng, nhân tình cũng tận dụng rồi. Diệp Thiến Thiến không cưới cũng phải cưới. Đến lúc đó để Chu Đông Phong tự đi mà. Nhà mình có mất gì đâu. Diệp Hậu Đức và Đinh Xuân Hòa liếc nhìn nhau. Chuyện này quyết định ngay trong ngày. Diệp Quý Niên lập tức tìm người gọi Chu Đông Phong đến bệnh viện. Thiến Thiến, ông bà nội ở đây. Chu Đông Phong vỗ ngực nhận hết chuyện của Diệp Quý Niên. Phải nói Chu Đông Phong thật sự có tài. Anh ta vừa ra mặt, Khâu lão đại lập tức giảm nửa tiền bồi thường. Nhà mình dốc hết gia sản, cũng chỉ gom được 1.500 tệ. Còn lại 3.500 tệ là sính lễ Chu Đông Phong đưa cho Diệp Thiến Thiến. Vì thế hai bên còn viết giấy biên nhận, ghi rõ 3.500 tệ là sính lễ, không cần Diệp Quý Niên trả lại. 5.000 tệ là nể mặt Đông Phong. Sau này nếu còn xuất hiện ở công xã Hồng Tinh, thấy một lần đánh một lần. Không đâu, không đâu. Cho tôi 100 lá gan, cũng không dám quay lại công xã Hồng Tinh. Tốt nhất nói được làm được, không thì đừng trách tôi vô tình. Đông Phong, tôi đi trước, mai mốt cùng ăn bữa cơm. Khách sáo rồi, Khâu huynh đi chậm. Chuyện cuối cùng cũng xong. Chu Đông Phong mừng ra mặt, ngượng ngùng nhìn mấy người nhà họ Diệp. Sắp đến Tết rồi, tôi có nên mang ít quà đến gặp bố mẹ Thiến Thiến không? Không cần qua lại vội, Thiến Thiến còn nhỏ quá. Tết mà anh đến, khó tránh người ta bàn tán.
Qua cách tìm ngày thường gặp là được. Diệp Hậu Đức vẻ mặt hiền từ, nói dối mà mắt không chớp. Như thể ta thật sự làm chủ được cho Diệp Thiến Thiến vậy. Tôi nghe ông nội hết. Tết này anh tìm chỗ tránh gió một thời gian. Vài tháng sau hãy về công xã Hồng Tinh. Khâu lão đại lần này thiệt lớn. Chắc trong bụng còn ấm ức lắm. Nếu giữa đường gặp hắn thật sự có thể lấy nửa cái mạng anh. Tôi biết, lần này nhờ anh nhiều. Không có anh, tôi sợ mình tàn phế thật. Hai người nói thêm một lúc. Chu Đông Phong đi trước. Đinh Xuân Hòa vẫn thấy lo lo. Mọi chuyện chót lọt quá. Ta thấy không thật lắm. Ông già, chuyện này giấu được thật không? Giấu không được thì sao? Ta thấy nhà họ Chu cũng tốt. Sau này Thiến Thiến cưới qua đó, nhà mình cũng được thơm lây. Bà không nghe Chu Đông Phong nói sao? Hắn biết Thiến Thiến đang học cấp 3. Hắn có cách. Sang năm giúp Thiến Thiến thi đậu đại học. Đến lúc đó hắn với Thiến Thiến cùng lên thành phố học. Tốt nghiệp đại học cưới xong, con cái cũng lớn. Hai đứa có thể dồn sức vào công việc. Nhà tốt thế này, Thiến Thiến có thắp đèn lồng cũng chẳng tìm được. Theo ta, nhân phẩm Chu Đông Phong tốt hay không, gia phong nhà họ Chu ra sao không quan trọng. Chỉ cần Diệp Thiến Thiến cưới qua, ta được lợi là đủ. Còn sống chết của Diệp Thiến Thiến thì chẳng sao. Hiểu rồi. Sau này ta nhất định tìm cách thúc đẩy hôn sự này. Ông bà nội, vậy trước Tết tôi ở đâu? Dễ thôi. Cháu qua nhà ngoại ở một thời gian. Đợi qua đợt sóng gió này rồi về. Cho Tiểu Thanh đi cùng tôi nhé. Sao vậy? Vợ cháu ở nhà, ta ăn thịt cô ấy được sao? Tôi nghĩ mình bị thương thế này, đi nhà ngoại ở không tiện. Để Tiểu Thanh theo chăm tôi. Hôm sau Diệp Quý Niên xuất viện, đi thẳng nhà ngoại, lương tâm là Tiểu Thanh cũng đi cùng. Chuyện cuối cùng cũng giải quyết. Đinh Xuân Hoa và Diệp Hậu Đức về đội Tiểu Hà. Con trai lớn Diệp Tích Phương hớt hải chạy về. Cuối năm đội Tiểu Hà ngoài tính công điểm, còn hai việc, một là mổ lợn năm, hai là cúng tổ. Cúng tổ là việc rất. Từ bày cúng phẩm đến vị trí người cúng, cách hành lễ, nói lời gì đều có quy củ. Trước đây Diệp Hậu Đức có chút mặt mũi ở đội. Ông được đứng hàng đầu cúng tổ. Kết quả năm nay, vị trí ông từ hàng đầu rớt xuống hàng cuối. Sao có thể thế được? Trai năm nào cũng đứng hàng đầu. Năm ngoái cúng tổ còn nói mấy câu. Sao năm nay không cho cha đứng hàng đầu? Giờ khác xưa rồi, mẹ ạ. Vốn có vài ông già, năm nào cũng nhằm nhè vị trí hàng đầu. Nhị bá nhà mình đến đội 2 lần. Lần nào cũng bị nhị bà mắng mất mặt. Mấy ông già kia nhân cơ hội nói xấu. Nhà mình quản không nổi. Năm nay không cho đứng hàng đầu nữa. Con thấy họ ghen vì nhà mình sống sung túc, nên nhân lúc cha không ở đội mà gây chuyện. Còn cúng phẩm năm nay, sao không để nhà mình làm? Nhà lão nhị vừa chia tay mình, dựa vào đâu mà để họ làm cúng phẩm? Không được, ta phải bí thư nói cho ra lẽ. Trước giờ đều là nhà mình làm mà. Đi gì mà đi? Người ta đã quyết xong rồi. Giờ đi chỉ tổ mất mặt thêm sao? Chẳng lẽ cứ để vậy? Không thì làm sao được? Diệp Hậu Đức bị mất vị trí, cũng ấm ức lắm. Nhưng ông biết nếu đến đội bây giờ, chỉ càng làm mình thêm nhục. Cái thiệt này ông đành nuốt. Tích Phương thấy hai người mặt mày không vui, lại chen thêm một nhát. Con còn nghe người trong đội nói, pháo cúng tổ năm nay là Tư Thần tự bỏ tiền mua. Con đồ cúng trên bàn cũng phong phú hơn mọi năm. Nghe bảo Tư Thần chuẩn bị mua đầu heo, đầu dê, đầu bò để bày cúng.
Tư Thần định đối đầu với nhà mình sao? Diệp Hậu Đức tức đến môi run. Nhưng đến lúc này, dù trong lòng có hận, cũng chẳng làm gì được Tư Thần. Nó đã sớm không còn là đứa trẻ để mình nắm thóp nữa. Nhưng chẳng ai ngờ Tư Thần còn để lại một món quà lớn. Anh Tư Thần, tôi thấy bà nội đưa anh họ Đinh Quốc Xương tập phiếu. Không biết là phiếu gì. Còn 2 cân thịt heo và một bao bột mì to. Vào tháng Chạp, nhà nào cũng bắt đầu lo Tết. Nhà khá giả còn mang quà Tết cho bố mẹ, nhà mẹ vợ. Trước đây Đinh Xuân Hoa thích hỗ trợ nhà ngoại. Tết đến, chắc chắn không thiếu đồ gửi nhà ngoại. Tư Thần nhờ Diệp Tiểu Niên để ý bà. Quả nhiên hôm họp chợ tháng Chạp, Đinh Xuân Hoa xách giỏ đến công xã. Tiểu Niên, cậu qua giúp tôi một việc nữa. Được, tôi nhớ rồi. Qua Tiểu Niên là đến Tết. Chẳng mấy chốc đến ngày cúng tổ. Từ trong ra ngoài nhà thờ họ Diệp chật kín người. Gần như cả đội Tiểu Hà đều đến. Đinh Xuân Hoa đương nhiên không ngoại lệ. Bà nội, lần trước hình như bà làm rơi 2 phiếu lương thực. Tôi gọi mấy tiếng mà bà không nghe. Ta không làm rơi phiếu lương thực. Bà nội, chắc chắn bà làm rơi. Vốn mấy hôm trước định đưa bà, nhưng bận bổ củi nên quên. Hôm họp chợ lần trước, bà mua 2 cân thịt cho anh họ Đinh Quốc Xương. Im đi, thằng ngốc, chắc chắn cậu nhìn nhầm. Đinh Xuân Hoa suýt phát điên. Bà thật không ngờ mình giấu kỹ thế. Chuyện gửi đồ cho nhà ngoại, sao lại để Diệp Tiểu Niên phát hiện? Bà nội, sao bà quát tôi? Tôi thật không nhớ nhầm. Bà nghĩ kỹ lại xem. Bà còn đưa Đinh Quốc Xương một bao bột mì và một xấp phiếu. 2 phiếu lương thực đó rơi ra lúc bà lấy xấp phiếu. Ở đội Tiểu Hà, chẳng ai thật thà hơn Diệp Tiểu Niên. Cậu ấy ngốc nghếch, chưa bao giờ biết nói dối. Cậu ấy nói thấy thì chắc chắn là thật. Còn vì sao Đinh Xuân Hoa không nhận? Mọi người đều hiểu trong lòng. Diệp Hậu Đức đứng trong đám đông, mặt tối sầm. Bước qua đám người, tiến thẳng đến Đinh Xuân Hoa. Ông già, nghe tôi giải thích. Tôi thật không lấy đồ nhà mình cho Đinh Quốc Xương. Chắc chắn Diệp Tiểu Niên nhìn nhầm. Lời Đinh Xuân Hoa chưa dứt, chỉ nghe bóp một tiếng, một cái tát vang dội giáng xuống má bà.